Lạy Thiên Chúa toàn năng hằng hữu, chúng con cảm tạ Chúa đã ban cho giáo hội Việt Nam một vị mục tử nhân hiền là Cha Phanxicô Trương Bưu Diền, là một Kitô hữu Cha đã sống, xứng đáng với ơn gọi làm con Chúa, với lòng tin son sắt, lòng cậy bên đỗ và lòng kính mến rát rào đối với Chúa, cùng với giáo hội và với con người. Là hiền thân của Đấng Kitô, vì một từ tối cao đã tự nguyện hiến dâng mạng sống mình để đoàn chiên được sống và sống dồi dào. Là một tông đồ, Cha luôn thao thức loan báo tin mừng, Cha cũng là hoa anh của lòng Chúa xót thương và hay thương xót những người nghèo khổ yếu đau tội lỗi, đặc biệt Cha rất thương yêu anh chị em lương dân và thương luôn chuyển cầu muôn ơn Chúa cho họ, khiến ai nấy đều quý mến chạy đến xin Cha giúp đỡ, nhờ Cha nguyện giúp cầu thay, xin Chúa thương ban cho chúng con những điều chúng con đang khấn cầu, với niềm hy vọng sớm thấy Cha được vinh hiển trong hàng ngũ các thánh ở trên thiên quốc. Yến Phạm, con cảm tạ Cha đã cầu bầu lên Chúa cho con được ơn khỏe mạnh. Con cảm tạ ơn Chúa qua Cha đã ban cho hai vợ chồng con gái út con đã được kimô. Kính lạy Cha. Nghĩa Hoàng, cảm tạ Cha đã ban ơn lành hồi phục cho con gái con bị tai nạn. Nay cháu đã khỏe lại rất nhiều rồi. Con xin cảm tạ hồng ân của Cha. Oanh Trần, con tạ ơn Cha đã bao lần cứu con. Cầu xin Cha cho gia đình con khỏe mạnh, hòa thuận và hạnh phúc bên nhau. Một người cảm tạ. Con cảm tạ Cha đã chuyển lời cùng Chúa giúp gia đình con được đoàn tụ. Mọi người trong gia đình biết yêu thương và nhường nhịn chia sẻ với nhau. Lục Trần, con tạ ơn Cha đã cho ca mổ của anh con được thành công, bình an và xin Cha tiếp tục cầu bầu cho anh và mẹ của con. Con cảm tạ ơn Cha. Khoác Nguyễn, con xin gửi lời cảm tạ Cha ban cho con ơn sức mạnh để con vượt qua căn bệnh hiểm nghèo. Con rất biết ơn Cha. Vân Trần, cảm tạ Cha chuyến về Việt Nam thăm mẹ con và gia đình được mọi điều may mắn, và cảm ơn Cha những ơn con đã được. Huỳnh Quyên, con cảm tạ ơn Cha đã giúp con mọi khó khăn. Con cảm ơn Cha nhiều lắm. Hannah Hoàng,
chúng con xin cảm tạ ơn Cha đã che chở, ban ơn và soi sáng cho vợ chồng, gia đình, các con cháu được bình an, như ý và hạnh phúc. Cảm ơn Cha với lòng kính mến vô bờ. Cảm ơn Cha trong tình yêu dấu Cha ban. Đời con đây xin được phó thác nơi Ngài. Con sợ chi trên đường.